Rồi bây giờ này Lê Mạnh sẽ nhấn nút vào nút Start Top là máy sẽ tự động nổ quý vị nhá. Đó, quý vị thấy không? Máy đã nổ rồi quý vị nè. Đấy. Đồng hồ báo vòng tua máy đang ở chế độ dưới 1000 quý vị nhá. Đó, 800. Đó. Mọi chức năng hiển thị cũng như là đèn báo là hoạt động bình thường quý vị nhá, không thiếu chức năng nào luôn quý vị nhá. Mũ Cối xin chào tất cả các quý vị. Lời đầu tiên xin được chúc tất cả các quý vị có thật nhiều sức khỏe nhá. Hôm nay là ngày 25 Tết rồi. Quý vị đã chuẩn bị Tết đến đâu rồi? Còn riêng Mũ Cối thì vẫn cứ bán xe quý vị nhá. Hôm nay Mũ Cối lại tiếp tục về một em Ngọc Trinh trong trắng trinh nguyên. Đó là con Toyota Roots 7 chỗ ngồi quý vị nhá. Xe là xe bản full quý vị ạ, 6 túi khí, máy 1.5, số tự động, nhập khẩu Indo nguyên con nguyên chiếc quý vị nhá. Xe cực đẹp cực chất, zin từ A đến Á quý vị ạ. Xe này đi sướng lắm quý vị nhá, cực kỳ tiết kiệm nhiên liệu quý vị ơi. 7 chỗ cực kỳ rộng rãi quý vị nhá. Đó, xe đẹp lắm quý vị ạ. Đấy, quý vị nào cần xe đi Tết mà quan tâm đến dòng xe 7 chỗ ngồi thì alo cho Mũ Cối nhá. Ok, chốt. Ô tô cũ 47.com, chợ ô tô cũ Đắk Lắk xin kính chào tất cả mọi người. Lời đầu tiên xin được chúc tất cả mọi người có thật nhiều sức khỏe nhá. Hôm nay Lê Mạnh lại tiếp tục giới thiệu và chào bán đến tất cả quý vị một em chân dài Ngọc Trinh trong trắng xinh tươi, trinh nguyên. Đó là con Toyota Roots 7 chỗ ngồi quý vị nhá. Con xe này là bản full, 6 túi khí, có chế độ đề Start Top, máy 1.5, nhập khẩu Indo nguyên con nguyên chiếc quý vị nhá. Xe cực đẹp cực chất, nguyên zin nguyên bản quý vị ạ. Zin từ A đến Á quý vị nhá. Con xe này đời 2021 nhưng mà lốp sơ cua chưa hạ luôn quý vị nhá. Lốp sơ cua còn nguyên, lốp sơ cua còn nguyên zin luôn quý vị ạ, chưa hạ. Đó. Trước khi Lê Mạnh đi quay vào chi tiết nội thất, cabin, máy móc gầm bệ của con Toyota Roots này thì Lê Mạnh sẽ quay tổng quan ngoại thất bên ngoài cho quý vị xem trước nha. Ok. Như quý vị đang thấy trên video clip là Lê Mạnh đang quay tổng quan bên ngoài của con Toyota Roots. Đang khoác trên mình một màu trắng Ngọc Trinh, một màu trắng xinh tươi, một màu trắng trinh nguyên quý vị nhá. Xe cực đẹp cực chất, zin từ A đến Á, đời 2021, máy 1.5, số tự động, nhập khẩu Indo nguyên con nguyên chiếc quý vị nhá. 7 chỗ ngồi cực kỳ rộng rãi, ứng dụng công nghệ mới nhất nên là rất là tiết kiệm xăng quý vị ạ. Đi con này sướng lắm quý vị ơi, đã lắm, cực phê quý vị ạ. Quý vị nhìn thấy con xe đẹp không? Lốp la răng nguyên bản theo xe quý vị nhá, lốp zin theo xe luôn quý vị ạ. Đẹp lắm. Con xe này mà quý vị mua để mà mình đi du xuân thì thôi chứ chất miễn bản quý vị nhá. Tuyệt vời luôn quý vị ạ. Quý vị thấy tổng quan bên ngoài con Toyota Roots đời 2021, nhập khẩu Indonesia nguyên chiếc nguyên con, máy 1.5, số tự động, bản full 6 túi khí, có chế độ đề Start Top. Thấy chất không quý vị? Quá chất đúng không quý vị? Tiếp theo Lê Mạnh sẽ quay phần nội thất cabin cũng như máy móc gầm bệ của con Toyota Roots này để cho quý vị tiếp tục xem nhá. Ok. Trước tiên thì Lê Mạnh sẽ mở hết các cánh cửa ra để cho nó sáng sủa ha, để quý vị nhìn xe cho nó rõ nhá. Quý vị chờ Lê Mạnh chút xíu ha. Lê Mạnh cũng sẽ mở luôn cái cốp sau luôn. 5 cửa. Đấy, 4 cửa hai bên với lại một cửa cốp sau nữa quý vị nè. 5 cửa, gọi là 5 cửa. Quý vị nhìn thấy tay nắm đã không? Nhìn cái tay nắm không mà thấy ok rồi đúng không quý vị? Đó. Vậy là Lê Mạnh đã mở hết 5 cánh cửa rồi quý vị nhá. Đó, rất chi là sáng sủa. Đấy, Lê Mạnh sẽ quay chi tiết cho quý vị xem. Đảm bảo quý vị sẽ chưa xem hết video này, quý vị sẽ chốt ngay con xe này luôn để đi Tết quý vị nhá. Đấy, Lê Mạnh cam kết với quý vị điều đó luôn. Đấy, như quý vị đang thấy trên video clip là Lê Mạnh đang quay cabin cũng như nội thất bên trong của con Toyota Roots đời 2021, nhập khẩu Indonesia nguyên con nguyên chiếc, máy 1.5, số tự động, bản full 6 túi khí quý vị nhá, có chế độ Start Top quý vị ạ. Đây, quý vị nhìn dùm Lê Mạnh cái vô lăng nào.
logo Toyota, một thương hiệu đến từ Nhật Bản, nổi tiếng toàn cầu quý vị nhá. Đấy, chất lượng của Toyota thì chắc quý vị cũng không phải suy nghĩ đúng không? Đấy, Lê Mạnh không cần phải nói nhiều về chất lượng của hãng xe Toyota. Đây quý vị nhìn dùm Lê Mạnh này, ghế nỉ nguyên zin theo xe quý vị nhá. Ghế nỉ nguyên zin theo xe, nguyên bản quý vị ạ. Đẹp không quý vị? Như mới quý vị nhá. Không có dấu hiệu gì là rách dưới hay là xẹp miếng mút gì hết quý vị nhá. Vẫn căng phòng. Căng phòng như gái 16, 17 quý vị nhá. Đấy, nét nẹt như Sony quý vị ạ. Đây, còn đây là trần quý vị này. Trần bọc ni lông nỉ vẫn còn nguyên zin, nguyên bản theo xe quý vị nhá. Đấy, quý vị nhìn nào. Đây, chế độ nút đề start top quý vị nào. Đó, phím bấm nghe điện thoại tích hợp vô lăng này. Đấy, điều khiển âm lượng chuyển nhạc này quý vị nào. Đấy, to nhỏ loa, chế độ tắt âm thanh quý vị nào. Quý vị nhìn dùm Lê Mạnh cái cần số nào. Đó, cần số xe tự động quý vị nhá. BRN này, chế độ đi của nó thì nó có 3 chế độ quý vị nhá. 3 cấp số, chế độ đi có 3 cấp số quý vị nè. Đó, chế độ 3D này là mình đi đường bằng bình thường quý vị nhá. Còn cái số 2 này là mình đi đường nó hơi xấu tí. Còn cái chữ N này á là mình đi đường đèo dốc quý vị nhá. Đó, để cho nó an toàn quý vị ha. Đấy, quý vị nhìn dùm Lê Mạnh cái thắng tay nè, đẹp không? Đó, cái chất xe này quý vị nhìn là quá tuyệt vời quý vị ạ. Đây quý vị nhìn dùm Lê Mạnh cái táp lô của xe quý vị này. Không có dấu hiệu gì là khoan đục, taxi dịch vụ ở đây quý vị nhá. Con xe này không có ai dạy gì mua con xe này về chạy taxi dịch vụ đâu quý vị nhá. Đó, con xe này bản full quý vị ạ, 6 túi khí quý vị nhá. Đây, quý vị chờ chút xíu để Lê Mạnh sẽ khởi động con xe để cho quý vị nhìn nhá. Đây, có đây, nút chìa khóa Smart Key đây quý vị nhá. Rồi. Rồi, đấy nó báo liền quý vị nhá. Đấy. Rồi bây giờ này Lê Mạnh sẽ nhấn nút vào nút Start Top là máy sẽ tự động nổ quý vị nhá. Đó, quý vị thấy không? Máy đã nổ rồi quý vị nè. Đấy. Đồng hồ báo vòng tua máy đang ở chế độ dưới 1000 quý vị nhá. Đó, 800. Đó. Mọi chức năng hiển thị cũng như là đèn báo là hoạt động bình thường quý vị nhá, không thiếu chức năng nào luôn quý vị nhá. Đó, màn hình là nguyên bản theo xe quý vị nè. Đó, Toyota này quý vị nè. Đó, Toyota quý vị nhá. Đấy, nguyên bản theo xe ha. Đó. Tích hợp camera lùi theo xe quý vị nhá, nguyên bản tích hợp camera lùi theo xe quý vị ha. Đấy, còn hệ thống điều hòa này có auto quý vị ha. Đó. Đấy, auto nè. Đó. Tăng giảm quạt gió này. Đấy, nhiệt độ này quý vị này. Đó, quý vị thấy không? Đây nè. Đó, tăng giảm nhiệt độ này ha, còn tăng giảm quạt gió quý vị ha. Đó. Xe chạy sướng đó quý vị nha, nút cảnh báo quý vị này, mới tinh. Đấy. Quý vị nhìn thấy đã không? Giờ Lê Mạnh sẽ lên ga một tí cho quý vị cảm nhận ha. Đó, xe khỏe lắm quý vị ạ, cực khỏe. Con xe này nó có chế độ đổ đèo với lại chống trơn trượt quý vị nhá, có chế độ đổ đèo và chống trơn trượt. Con xe này mới chạy ô tô được 31.351 km thôi quý vị nhá. Đó, tích hợp vừa đồng hồ cơ mà đồng hồ điện tử nữa quý vị ha. Đó, rất chi là tiện lợi cho mình quan sát quý vị nhá. Đấy. Xe chất lắm quý vị ạ. Đấy, đây quý vị nhìn nào. Đó, đèn nè, đèn trần này quý vị ha. Đó. Đấy, cái hộc để giấy tờ nè. Đó. Xe còn phía sau còn một dàn lạnh phía sau nữa quý vị nhá. Xe chất lắm, cực chất quý vị ạ. Đây con xe này 6 túi khí. Đây mà mua Lê Mạnh sẽ giới thiệu quý vị này. Đây là túi khí đầu tiên của tài xế quý vị nhá. Còn đây thứ hai là túi khí thứ hai quý vị nè, bên ghế trước bên phụ quý vị ha. Túi khí thứ ba đây nằm bên hông bên tài quý vị nè. Đó. Túi khí thứ tư đây nằm bên hông bên phụ quý vị nhá, ghế trước quý vị nhá. Đấy. Còn đây là chiếc mũ cối huyền thoại của Lê Mạnh quý vị nhá. Đấy. Đi đâu không thể thiếu được nó quý vị ạ. Còn đây là đó là 4 túi khí rồi quý vị nhá. Đây mua Lê Mạnh giới thiệu tiếp với quý vị nè.
Đây là túi khí thứ 5 quý vị nhá. Đấy, nằm phía sau bên phụ quý vị nè. Đây là túi khí thứ 6 quý vị nhá. Đó, 1 2 3 4 5 6 đủ 6 túi khí nhá quý vị nhá. Đấy, đây là dàn lạnh phía sau quý vị này, mát rượi. Đó, cực mát nha quý vị nhá. Ôi trời. Gọi là mát lạnh tê tái một cuộc tình quý vị nhá. Cực kỳ mát. 7 chỗ ngồi. Ghế nỉ nguyên zin theo xe quý vị nhá. Quý vị này, sướng không? Này, hàng ghế sau cực kỳ rộng rãi quý vị nhá. Đó, quý vị có thể ngồi rất thoải mái chứ không phải như những cái dòng xe khác là quý vị ngồi khúm núm khom lom nó rất chi là mỏi chân. Nhưng mà dòng xe này nó thiết kế là rất chi là rộng rãi, quý vị ngồi thoải mái quý vị nhá. Quý vị nhìn dùm Lê Mạnh này, thậm chí cái lót sàn, cái tấm lót chân thôi mà nó cũng là rút luôn quý vị nè. Đó, tức là nó zin nguyên bản theo xe đó quý vị. Đấy, quý vị thấy chất không? Quý vị thấy con xe này ok không? Dòng 7 chỗ đời mới, ứng dụng công nghệ mới nhất nên là nó rất chi là tiết kiệm nhiên liệu quý vị ạ. Đó, quý vị mua con xe này mình về đi Tết là đúng bài quý vị nhá. Quý vị nhìn dùm Lê Mạnh này, cái chỗ bước chân lên xuống bên tài này, phía trước này. Đó. Đây quý vị này, tem mạc này. Đó. Tem mạc nguyên bản nguyên zin theo xe quý vị này. Đây này, quý vị nhìn dùm mũ cối này. Nhà nhập khẩu công ty ô tô Honda Việt Nam này quý vị này. Đó. Nhà sản xuất này. Đó, SJ Daihatsu Moto này. Đó. Đó, địa chỉ này Jakarta, Indonesia quý vị nhá. Đấy, xuất xứ Indonesia, năm sản xuất 2021 quý vị ha. Đó, quý vị nhìn dùm Lê Mạnh cái chốt cửa quý vị nhá. Nguyên bản nguyên zin, không có dấu hiệu gì là đưa tô vít rồi đấy tháo mở ra quý vị nhá. Đó, quý vị nhìn thấy chất không? Ok không quý vị? Quý vị nhìn dùm Lê Mạnh nè, cái khung cửa này, khung cửa của cửa trước bên tài quý vị này. Nguyên bản nguyên zin quý vị nhá, nó uốn lượn uyển chuyển như hình một con rồng quý vị nhá. Không có dấu hiệu gì là đâm va bóp méo gì hết đó. Nguyên bản nguyên zin quý vị nhá. Quý vị nhìn dùm Lê Mạnh cái là cái lách cửa với bàn lề cửa này của cửa trước bên tài quý vị nhá. Đây, Lê Mạnh quay rất từ từ cho quý vị cảm nhận ha. Ok không quý vị? Đó, không có dấu hiệu gì là đua tô vít hay cà lê mỏ lết vô đây tháo quý vị nhá. Nguyên bản nguyên zin. Đây, còn đây là bàn đạp chân phanh và chân ga quý vị nè. Đẹp không quý vị? Đó, chỗ giật nắp cabo quý vị nè. Đó, nó vẫn còn sơn 7 màu này. Đó, chế độ chống trơn trượt quý vị này. Đẹp không quý vị? Con xe này chất lắm quý vị nhé. Đấy, nút mở nắp đổ xăng quý vị nè. Đây, còn đây là táp bi của cửa trước bên tài quý vị nhá. Quý vị nhìn đẹp không? Cực đẹp. Hầu như là giống như mới quý vị ạ. Đó. Đấy, nó điểm nhấn thêm cái chỗ mà chỗ này là đây là đang là màu đen. Này đang là màu đen thì người ta phối thêm một cái chỗ này là màu trắng. Đó, để nó làm điểm nhấn quý vị nhá. Cũng giống như ở đây này quý vị này, giống như ở đây này. Đó, xung quanh màu đen là phối thêm màu trắng chỗ này đó để làm cái điểm nhấn màu trắng sữa quý vị nhá. Đó, cho nó đẹp. Đây, các nút bấm chức năng này quý vị này, chỉnh kính lên xuống, chỉnh gương. Đấy, quý vị thấy không? Cụp mở này, gương cụp mở quý vị nhá. Chỉnh gương và cụp mở quý vị ha. Các nút bấm cửa kính lên xuống anh chị ha, hoạt động trơn tru, nguyên bản nguyên zin quý vị nhá. Đây, quý vị nhìn dùm Lê Mạnh này. Đây, keo chỉ của cánh cửa trước bên tài quý vị nhá. Đây, từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên không thiếu một phần nào luôn quý vị ơi. Đó, nét nẹt như Sony. Từ trái qua phải luôn quý vị nhá, quỳ phải qua trái quý vị nhá. Đấy, quý vị nhìn thấy ok không? Đấy, kính zin nguyên bản theo xe quý vị nè. Đấy, tay nắm cửa của cửa trước bên tài quý vị này. Đó, rút. Đó, quý vị nhìn thấy kết không quý vị? Tuyệt vời quý vị ha. Đấy, còn đây là gương quý vị này, gương chiếu hậu bên tài quý vị nhá, có tích hợp sẵn sinh nhan gương. Đó, gương này là cụp mở quý vị nhá, điều chỉnh bằng điện cụp mở quý vị ha. Đó. Còn đây là bánh trước bên tài quý vị nè. Đấy, là răng đúc nguyên bản theo xe quý vị nhá. Lốp zin nguyên theo xe quý vị nhá. Lốp zin nguyên theo xe quý vị ơi. Đây, quý vị có thể đọc thông số lốp này. Tuần thứ 18 năm 2021 quý vị nhá. Đấy, có nghĩa là cái lốp này lốp zin nguyên bản theo xe quý vị nhá. Đấy, lốp zin nguyên theo xe luôn quý vị ạ. Đây là đèn trước bên tài quý vị nè. Quý vị nhìn thấy đẹp không? Thiết kế rất chi là thể thao và không kém phần là mạnh mẽ quý vị nhá.
Đó, sinh nhan quý vị nè, pha cốt quý vị nè, đèn gầm này, bi gầm này quý vị nè. Đó, đèn phá xương này. Đó, con xe này chất lắm quý vị ạ. Đấy, kính zin nguyên bản theo xe quý vị nhá, kính chắn gió này, kính chắn gió phía trước này, zin nguyên bản theo xe quý vị nè. Đó, xe đẹp lắm quý vị ạ. Ngọc Trinh trong trắng xinh tươi, Trinh nguyên quý vị ạ. Đấy, còn đây là hàng ghế phía sau ở giữa quý vị nhá, bên tài quý vị này, quý vị nhìn này. Đấy, ghế nỉ nguyên zin nguyên bản quý vị nhá. Đó này quý vị này, vẫn còn căng phòng nguyên như cái 17 18 căng phòng, không có dấu hiệu gì là mút bị sọp, bị móp gì hết quý vị nhá. Đấy, còn đây là dàn lạnh phía sau quý vị nào. Đấy, trần bọc ni lông nỉ zin nguyên bản quý vị nhá. Đó, quý vị thấy chất không? Đây còn chỗ, đây là chỗ bước chân lên xuống của cửa sau bên tài quý vị nhá. Đấy, quá đẹp quý vị ạ. Này, chốt cửa này quý vị này, cốt cửa sau bên tài quý vị này. Không có dấu hiệu gì gọi là đưa tô vít vô đây mở hết quý vị nhá. Còn đây là khung cửa quý vị này, khung cửa của cửa sau bên tài quý vị nhá. Mềm mại, uyển chuyển, uốn lượn như hình một con rồng quý vị nhá. Nguyên bản nguyên zin, không có dấu hiệu gì là móp méo gò hàn lại quý vị nhá. Ấy, còn đây là bản lề với lách cửa của cửa sau bên tài quý vị này. Nguyên bản, không có dấu hiệu gì là mở ra quý vị nhá. Còn đây là táp bi của cửa sau bên tài quý vị này. Đẹp không quý vị? Đó, chỗ này là màu trắng sữa, là điểm nhấn của cánh cửa quý vị nhá. Đó, chỗ để chai nước quý vị này. Đó, rất chi là thoải mái quý vị nhé, nhiều chỗ để chai nước lắm. Đó, chỗ này cũng có chỗ để chai nước quý vị này, tích hợp cổng sạc 12V 60W quý vị nhá. Đây là cổng sạc 12V 60W này. Đó. Còn đây là keo chỉ của cánh cửa sau bên tài quý vị nhá nè. Zin nguyên bản quý vị nhá, không thiếu một phần nào đâu quý vị ạ. Từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên, từ trái qua phải, từ phải qua trái. Quá tuyệt vời quý vị nhá. Zin từ A đến Á này quý vị này. Còn đây là kính này quý vị này, kính zin nguyên bản theo xe quý vị nhá. Tay nắm cửa của cửa sau bên tài quý vị này. Đó, rút này quý vị này. Đó. Còn đây là cái bảng thông số thông báo của nhà sản xuất là mức tiêu hao nhiên liệu quý vị nhá. Đấy, nếu mà mình đi đường kết hợp ấy thì 6,7 lít trên 100 km. Còn nếu mình đi trong đô thị thì 8,2 lít trên 100 km. Và mình đi ngoài đô thị thì 5,8 lít trên 1 km quý vị nhá. Đấy, kính zin nguyên bản quý vị này. Đấy, đây là cái bảng công bố chung của nhà sản xuất quý vị nhá. Ngoài ra cũng có thể nếu nó còn phụ thuộc vào trình độ lái xe của từng người quý vị nhá. Đấy, nếu như người nào mà lái xe rành giỏi ấy thì có thể là nó còn thấp hơn cái mức công bố của nhà sản xuất quý vị nhá. Đấy, còn người nào mà lái mà xe mà chưa được giỏi lắm thì nó có thể bằng hoặc cao hơn quý vị nhá. Đấy, còn như ví dụ như Lê Mạnh chạy xe thì nó thể thấp hơn mức này quý vị nhá. Đó. Đấy, quý vị thấy xe đẹp không? Đây, còn đây là lốp sau bên tài quý vị nào. Đấy, la răng đúc nguyên bản nguyên zin theo xe quý vị nhá. Bánh sau là phanh tang chống quý vị nhá. Và hai bánh trước là thắng đĩa, phanh đĩa, còn phía sau là phanh đùm tang chống quý vị nhá. Đó, nguyên bản nguyên zin theo xe quý vị nhá. Lốp zin nguyên bản theo xe luôn quý vị nè. Đấy, tuần thứ 18 năm 2021 quý vị nè. Đó, quý vị nhìn dùm cái cua lốp của bánh sau bên tài, nhìn dùm Lê Mạnh coi. Quý vị nhìn cái cua lốp là quý vị đủ hiểu cái chất xe rồi. Đấy, xe còn được bao nhiêu phần trăm, quý vị nhìn cái cua lốp thôi là đủ hiểu rồi quý vị nhá. Không khác gì xe mới quý vị ạ. Quý vị nhìn thấy đẹp không? Đây, còn đây là đèn hậu. Đấy, phía sau bên tài quý vị là nhìn, quý vị nhìn đẹp không? Đó, nguyên bản quý vị nhá, rất đẹp quý vị ạ. Đây, còn những đây là những cái đinh bấm của nhà máy quý vị này. Quý vị nhìn thấy không? Đinh bấm nhà máy nguyên bản quý vị nhá. Đó, ở đây là keo chỉ của cái cánh cửa cốp quý vị này. Không thiếu một phần nào quý vị nhá. Đây. Đó, tay cực kỳ mạnh và khỏe quý vị nhá. Chỉ nhấc lên phát là búng lên liền quý vị ạ. Đó, quý vị nhìn này, những con ốc đinh tán của cái cốp sau này quý vị này. Nguyên bản, không có dấu hiệu gì là đưa cà lê mỏ lết vào đây mở ra quý vị nhá. Đó, quý vị nhìn thấy ok không? Đấy, đèn báo cốp quý vị nào. Đấy, 7 chỗ ngồi, phía sau mình còn có một cái chỗ rất chi là rộng để mình để hành lý. Đấy, đồ đạc phía sau quý vị nhá. Đó. Đây, loa quý vị này, loa này.
Loa của hàng ghế sau cùng quý vị này. Đấy. Có tích hợp luôn cổng sạc 12V 60W quý vị nhá. Hàng ghế sau cùng có luôn quý vị này. Đấy, tay nắm này. Đó. Quý vị nhìn thấy dàn lạnh chưa? Đó, con xe này mát lắm quý vị ạ. Đi full 7 người hoặc là thậm chí quý vị có thể đi 8-9 người vô tư quý vị nhá. Ngồi thoải mái, rộng lắm. Con xe này rất rộng. Đi sướng. Ngồi càng nhiều đi càng đầm quý vị nhá. Con xe này á. Đó. Quý vị nhìn dùm cái chốt của cái cánh cửa cốp quý vị này. Sáng choang, đẹp không quý vị? Keo chỉ này. Đó, không thiếu một phần nào quý vị nhá. Đẹp không quý vị? Đây. Đây, tích hợp sẵn camera lùi của nhà sản xuất luôn quý vị nhá. Đấy. Quý vị thấy không nào? Đấy, cụm đèn này. Đèn phía sau. Đấy, bên tài quý vị nhá. Đẹp không quý vị? Đấy, sinh nhan này quý vị nè, sinh nhan này, đèn lùi này. Đấy, đèn stop, đèn đầu mi quý vị nhá, tích hợp nè. Đó. Đấy, kính chắn gió phía sau quý vị nè. Đó, zin nguyên bản theo xe quý vị nhá. Đây có đèn stop tích hợp trên cảng gió đuôi cá phía sau quý vị nhá. Đó nè. Đấy. Gạt mưa này, tích hợp gạt mưa quý vị nhá. Đó, bản full quý vị ạ. Đấy, logo Toyota nằm ngay giữa trung tâm phía sau của xe quý vị này, đẹp không? Đấy. Có tích hợp hệ thống cảm biến quý vị nhá. Đây, cảm biến nè. Đấy, cảm biến này. Đấy, điều đặc biệt nữa là đây Vũ Lê Mạnh giới thiệu với tất cả quý vị này. Con xe này là lốp sơ cua chưa từng dùng một lần nào quý vị nhá. Lốp sơ cua chưa từng sử dụng một lần nào, zin nguyên bản theo xe quý vị nhá. Là quý vị đủ hiểu cái chất xe rồi. Đó. Lốp sơ cua chưa từng hạ quý vị nhá. Con đội còn mới tinh, nguyên. Chưa từng một lần nào dùng hết, đã sử dụng hết quý vị nhá. Đó. Ok không quý vị? Con xe này lốp sơ cua chưa từng dùng tới nó. Đây quý vị, Toyota Rush bản S quý vị nhá. Con xe này gốc Đắk Lắk quý vị nhá. Gốc Đắk Lắk thân thương. Đấy, Toyota Buôn Ma Thuột 29 Trường Chinh, phường Tân Lợi quý vị này. Đấy. Đây là cái đèn sau bên phụ quý vị nhá. Cũng y chang như đèn sau bên tài quý vị ạ. Sáng sủa sạch sẽ, nguyên bản nguyên zin quý vị nhá. Đẹp không quý vị? Quá đẹp quý vị ạ. Con xe này phải nói tuyệt vời quý vị nhá. Đây là nắp mở bình xăng quý vị này. Đó, rút luôn này quý vị này. Đó. Kính zin nguyên bản theo xe quý vị nhá. Đó. Còn đây là bánh sau bên phụ quý vị nè. Cũng là răng đúc zin nguyên bản theo xe quý vị nhá. Đấy, lốp zin nguyên bản theo xe. Đấy, tuần thứ 18 năm 2021 quý vị này. Đó. Quý vị thấy không? Tuần thứ 18 năm 2021, zin nguyên bản theo xe. Đây, quý vị nhìn dùm Lê Mạnh cái cua lốp của bánh sau bên phụ quý vị này. Nhìn đẹp không? Cua lốp, nhìn cái chất lượng cái xe, nhìn vô cua lốp quý vị nhá. Quá đẹp, quá chất luôn quý vị ạ. Ok chưa quý vị? Đấy, còn đây là hàng ghế giữa phía sau. Hàng ghế giữa ở bên phụ quý vị này. Đấy, ghế nỉ zin nguyên bản, cực đẹp như mới quý vị ạ. Đấy, đây hàng ghế sau cùng quý vị này, ghế nỉ nha quý vị nhá, zin nguyên bản. Đấy, còn đây là chỗ bước chân lên xuống của cái hàng ghế giữa phía sau bên phụ quý vị nhá. Đây là chốt cửa của cửa sau bên phụ quý vị nè. Đẹp không quý vị? Không có dấu hiệu gì đưa tô vít ở đây mở hết quý vị nhá, zin nguyên bản này. Còn đây là khung cửa này quý vị này, khung cửa của cánh cửa sau bên phụ, mềm mại, uyển chuyển, uốn lượn như hình con rồng. Không có dấu hiệu gì là đâm va, móp méo, gò hàn lại quý vị nhá, nguyên bản quý vị ạ. Đấy, còn đây là táp bi này quý vị này. Táp bi của cửa sau bên phụ quý vị nhá. Đó, cũng có điểm nhấn màu trắng sữa ở đây quý vị này, nhìn cho nó thêm phần sang trọng quý vị nhá. Đẹp không quý vị? Đây, còn đây là bản lề và lách cửa của cửa sau bên phụ quý vị này. Đây, zin nguyên bản theo xe quý vị nhá, không có dấu hiệu gì là đưa tô vít vô đây mở hết quý vị nhá. Đấy. Ở đây quý vị nhìn dùm Lê Mạnh keo chỉ này của cánh cửa sau bên phụ quý vị này. Nguyên bản nguyên zin, từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên, từ trái qua phải, từ phải qua trái quý vị nhá. Không thiếu một phần nào đâu quý vị ạ. Nguyên bản. Con xe này chất lắm quý vị nhá. Đấy, kính zin nguyên bản quý vị này.
Đấy, tay nắm cửa của cửa sau bên phụ quý vị này. Đó, rút, Toyota rút rồi quý vị này, thấy không? Đấy. Còn đây là ghế trước bên phụ quý vị này. Đấy. Nguyên dàn ghế nỉ, nguyên bản nguyên zin theo xe quý vị nhá. Ghế còn căng phông như gái 16 17 ấy. Căng đét. Đó. Đây quý vị nhìn này, cái khung ghế quý vị này vẫn còn sơn 7 màu quý vị thấy không? Không có dấu hiệu gì là mở ra quý vị nhá. Đó. Zin từ A đến Á quý vị ạ. Chốt cửa của cửa trước bên phụ quý vị này. Nguyên bản nguyên zin quý vị nhá. Đấy. Túi khí quý vị này. Đấy. Quý vị thấy đẹp không? Một cái điểm nhấn của nó. Đấy. Xung quanh là màu đen, ở giữa người ta nhà sản xuất người ta tạo ra một cái điểm nhấn màu trắng sữa quý vị nhá, nhìn nó rất chi là hài hòa sang trọng. Đó. Bắt mắt quý vị nhá. Quý vị nhìn thấy đẹp không? Đây, tấm lót chân này. Tấm lót chân lót sàn này nguyên bản theo xe quý vị này, rút. Đó, quý vị thấy không? Nó zin từ A tới Á luôn quý vị nhá. Đấy, còn đây là bản lề với lách cửa của cửa trước bên phụ quý vị nhá. Đẹp không quý vị? Zin nguyên bản quý vị ơi. Đấy, con xe này chẳng phải bàn về chất lượng làm gì đâu quý vị ạ. Riêng chất lượng của nó thì Lê Mạnh khẳng định với quý vị, không phải suy nghĩ quý vị nhá. Đó, Lê Mạnh khẳng định với quý vị là chắc như đinh đóng cột luôn, không phải suy nghĩ. Đấy, quý vị chỉ có alo cho Lê Mạnh rồi thỏa thuận giá cả, rồi là rước em Ngọc Trinh chân dài trong trắng xinh tươi này về để đi du xuân, đi Tết thôi quý vị nhá. Đấy, không phải suy nghĩ gì đâu quý vị ạ. Xe đẹp lắm. Đây, còn đây là táp bi của cửa trước ở bên phụ quý vị này. Cực đẹp. Có điểm nhấn. Đấy, keo chỉ nguyên zin, nguyên bản quý vị nhá. Đấy, từ dưới lên trên, từ trên xuống dưới, từ trái qua phải, từ phải qua trái, chẳng thiếu phân nào quý vị ạ. Mềm mại, uyển chuyển, uốn lượn như hình một con rồng năm nay năm thìn quý vị nhá. Đấy, mềm mại, uyển chuyển, uốn lượn như hình con rồng quý vị ơi. Đây, còn đây là tay nắm cửa của cửa trước bên phụ quý vị này. Đấy, kính zin nguyên bản theo xe quý vị nhá. Đấy, đăng kiểm còn dai, đăng kiểm đến tháng 4 năm 2024. Ok không quý vị? Còn đây là bánh trước bên phụ quý vị này. Đấy, cũng ra răng đúc nguyên bản theo xe, lốp nguyên bản theo xe. Đấy, tuần thứ 18 năm 2021. Đấy, đúng đát nhà sản xuất luôn. Đấy, còn đây là giò gà phục nhún của bánh trước bên phụ quý vị này. Quý vị nhìn đẹp không? Đấy, phanh đĩa quý vị nhá. Đấy, hai bánh trước là phanh đĩa. Đấy, còn phía sau là phanh tang trống, là có toàn bộ là trang bị hệ thống phanh ABS quý vị nhá. Đó. Quý vị thấy xe đẹp không? Đấy, vậy là Lê Mạnh đã quay xong cái phần nội thất cabin, cũng chi tiết của từng cái bộ phận con xe Toyota Rút đời 2021. Máy 1.5 số tự động, nhập khẩu Indonesia, nguyên con nguyên chiếc. Bản full 6 túi khí, có chế độ start top quý vị nhá. Tiếp theo đây Lê Mạnh sẽ quay cho quý vị xem phần khoang máy cũng như khoang động cơ của con Toyota Rút này để quý vị xem ha. Chất lắm quý vị ơi. Đây, đợi chút xíu Lê Mạnh sẽ giật cabo lên nào. Đó. Xe này thì chất miễn bàn quý vị nhá. Lấy về quý vị đi thôi chứ không phải làm thêm cái gì đâu. Đó. Quý vị chờ chút xíu để Lê Mạnh chống cái cabo lên. Ok. Vậy là như quý vị đang thấy trên video clip là Lê Mạnh đang quay khoang máy cũng như khoang động cơ của con Toyota Rút đời 2021. Máy 1.5 số tự động, nhập khẩu Indonesia, nguyên con, bản full 6 túi khí, có chế độ start top. Đây quý vị nhìn này, nhìn dùm Lê Mạnh cái khoang máy, khoang động cơ này, khung xương mặt của nó này quý vị này. Quý vị nhìn thấy không? Này, hai bên lườn này, zin nguyên bản quý vị nhá. Đây, ốc cabo quý vị này, không có dấu hiệu gì là tháo mở quý vị nhá. Đó. Quý vị nhìn là khung xương đầu, khung xương mặt của nó quý vị này, zin đét đẹp luôn từ A đến Á quý vị nhá. Không có dấu hiệu gì là đâm va, móp méo gì đây hết quý vị nhá. Đấy, quý vị nhìn dùm Lê Mạnh cái máy coi, cái động cơ coi, sạch sẽ gọn gàng này, te sơn 7 màu vẫn còn rất nhiều quý vị nhá. Đây, sơn 7 màu này zin từ A đến Á quý vị nhá. Đây, sơn 7 màu còn đây. Đấy, nguyên bản quý vị nhá. Đó. Con xe này không phải bàn về chất lượng, không phải bàn gì hết quý vị ạ. Chất miễn bàn quý vị nhá. Đấy. Đây, hệ thống thắng ABS quý này quý vị này. Đấy. Đấy, bộ trung tâm điều khiển thắng ABS nằm ở đây quý vị nhá.
Quý vị nhìn cái máy không, quý vị đủ kết rồi quý vị ha. Chẳng khác gì xe mới quý vị ơi. Quá đẹp. Cực đẹp. Đấy, quý vị nhìn cái nắp cabo này. Keo chỉ nguyên zin nguyên bản quý vị nhá. Chẳng thiếu phần nào luôn quý vị ơi. Đẹp không quý vị? Đó, con xe này thì chỉ có quý vị tới xem là quý vị chốt luôn thôi, chứ thậm chí quý vị coi xong cái video clip này quý vị có thể chốt luôn cho Lê Mạnh được. Đó. Không có gì mà phải lăn tăn suy nghĩ quý vị nhá. Đó. Vì con xe này nó còn zin nguyên bản quý vị ạ. Zin từ A đến Á, gốc Đắk Lắk thân thương. Đó. Ok không quý vị? Vậy là Lê Mạnh đã quay tổng thể cũng như là nội ngoại thất, khoang máy, khoang động cơ cho quý vị xem hết rồi. Đấy, từ tổng thể cho đến chi tiết. Đấy, nếu quý vị nào mà quan tâm đến dòng xe 7 chỗ mà quan tâm đến thương hiệu Toyota thì quý vị hãy lựa chọn con Toyota Rush. Con xe này nhập khẩu Indonesia, nguyên con nguyên chiếc, bản full, 6 túi khí, có chế độ Start Top khởi động bằng nút bấm. Xe máy 1.5, cực khỏe, cực chất và 7 chỗ ngồi rất chi là rộng rãi quý vị nhá. Đấy, 2 dàn lạnh mát rượi. Con xe này 7 chỗ nhưng quý vị có thể chở 8, 9, 10 người vô tư, đi rất đầm quý vị nhá. Xe zin nguyên bản từ A tới Á. Đấy, khoác trên mình một màu trắng ngọc trinh, một màu trắng trinh nguyên quý vị nhá. Đấy, nếu quý vị nào quan tâm thì alo cho Mũ Cối, cho Lê Mạnh Ban Mê theo số điện thoại di động Zalo quen thuộc 0344 947 947 hoặc tổng đài cố định 02623 947 947, hoặc có thể truy cập vào website ô tô cũ 47.com, chợ ô tô cũ Đắk Lắk quý vị nhá. Quý vị hãy quý vị xem ở trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột quý vị nhá. Đấy, một lần nữa Lê Mạnh xin được gửi lời cảm ơn và lời chúc sức khỏe đến tất cả quý vị. Hôm nay là 25 Tết rồi, năm hết Tết đến thì Lê Mạnh không có gì hơn, chỉ có một cái lời chúc sức khỏe, cùng với lời chúc là năm mới quý vị thành công mới, và hãy luôn luôn ủng hộ và theo dõi Lê Mạnh Ban Mê, Mũ Cối đồng hành cùng quý vị nhá. Lê Mạnh xin được kết thúc video clip ở đây. Hẹn gặp lại. See you again. Aha. Aha.